Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với sự có ích của Nam. Hôm nay thì chúng ta sẽ làm một chiếc bánh vô cùng dễ thương mà lại có một hương vị rất là đặc biệt. Chiếc bánh được lấy cảm hứng từ món yêu thích của mình ở Tinh Thi, đó sẽ là hoa nhài và trà xanh. Vẫn như mọi khi thì chiếc bánh này sẽ không cần đến lò nướng và chúng ta sẽ có được một hương vị hoa nhài với matcha siêu thơm và siêu ngon đấy. Thế nên mọi người hãy cùng làm với tôi nha. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cần chuẩn bị phần cốt bánh trước. Cho phần cốt bánh ngày hôm nay thì mình sẽ cần những nguyên liệu như thế này. Đầu tiên trong một cái bát thì mình sẽ tách phần lòng đỏ với các phần lòng trứng ra. Tất cả các nguyên liệu ngày hôm nay thì mình đã để ở nhiệt độ phòng tầm khoảng 30 phút cho nó về với nhiệt độ bình thường ấy, nó không còn lạnh nữa. Đối với phần trà hoa nhài thì nếu như chẳng may cái bút trà của mọi người nó to quá ấy, thì mọi người có thể cho nó vô một cái máy xay sinh tố và sau đó thì xay nhuyễn nó ra cho đến khi nó mịn như kiểu bột là được nha. Trong cái âu lòng đỏ trứng vừa rồi thì mình sẽ đánh bông nó qua một lần nhẹ và sau đó thì mình sẽ cho sữa tươi và dầu ăn vào. Phần sữa tươi và dầu ăn này thì cũng đang ở nhiệt độ phòng nha. Khi mà chúng ta hòa quyện hai nguyên liệu lại với nhau ấy thì nó nên ở cùng một cái nhiệt độ, bởi vì nếu như chẳng may mà trứng của chúng ta lạnh mà xong cái phần dầu ăn của chúng ta nó lại ở nhiệt độ phòng ấy thì hai cái khi mà trộn với nhau thì nó sẽ có khả năng tách nước ra và không hòa quyện tốt với nhau ấy. Thế nên mọi người hãy cố gắng sao cho tất cả các nguyên liệu cùng một nhiệt độ nha. Giờ thì mình sẽ tiến hành đánh bông phần lòng trắng trứng. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cần đánh bông phần lòng trắng trứng cho đến khi nó bắt đầu nổi bọt hơn một chút và kiểu cảm giác nó bông bông hơn một chút ấy thì chúng ta sẽ lần lượt cho phần đường vào. Khi mà chúng ta cho đường vào thì mọi người hãy chia đường ra làm 3 lần nha. Bởi vì nếu chúng ta cho hết tất cả đường vào cùng một lúc ấy thì nó sẽ khó hòa tan là một này. Với cả cái trọng lượng của đường ấy nó sẽ đè xuống phần lòng trắng trứng và làm cho lòng trắng trứng của chúng ta nó bị xẹp đi á. Hôm trước mình vừa đọc được một tài liệu là lòng trắng trứng có thể nở và đánh bông gấp 8 lần so với kích thước ban đầu. Sau khi mà chúng ta cho không khí vào bên trong lòng trắng trứng ấy thì chúng ta sẽ cho 7 phần không khí vào và nó sẽ to lên và kiểu nở bông lên ấy. Cho công thức ngày hôm nay thì chúng ta chỉ cần đánh bông đến chóc mềm, tức là kiểu di chuyển cái bâu và nó vẫn hơi di chuyển một chút là được nha. Giờ thì mình sẽ lấy 1/3 phần lòng trắng trứng và đánh bông và cho vào cái hỗn hợp ban đầu. Cái bước này thì sẽ giúp cho cái hỗn hợp đầu tiên của chúng ta nó nhẹ đi, cũng như là nó sẽ lỏng hơn ấy, thì tí nữa khi mà chúng ta phâu lòng trứng vào thì nó sẽ dễ thao tác hơn. Tiếp theo thì mình sẽ cho tiếp 1/3 phần lòng trứng vào và sau đó thì mình sẽ chuyển động theo chuyển động phâu, tức là mình đang vẽ một chữ G, mọi người thấy không? Thấy mình đang vẽ một chữ G và sau đó thì mình hất nhẹ nhàng từ dưới đáy của cái bát và sau đó thì hất lên như thế này. Nhờ vào phương pháp trộn phâu này mà chúng ta có thể hòa tan phần lòng trắng trứng vô phần hỗn hợp ban đầu mà không làm mất đi những cái bọt khí to mà chúng ta vừa mới đánh bông á. Và thành quả sau khi trộn xong của chúng ta là hỗn hợp nó vẫn sẽ rất là bồng bềnh và mịn màng. Tiếp theo thì mình sẽ đổ hỗn hợp vô cái chảo 22 cm của mình. Mọi người không có giấy nến thì mọi người có thể phết một lớp bơ, sau đó thì phủ một lớp bột mì thật là mỏng lên để mà chống dính nha. Giờ thì mình sẽ chỉ chi tiết hơn một chút về cái cách mình đun cái bánh này nha. Bếp của mình sử dụng là bếp hồng ngoại, nhiệt độ cao nhất là tầm khoảng 2000W và nhiệt thấp nhất là tầm khoảng 200W. Trong 5 phút đầu tiên thì mình sẽ nướng nó ở 400W để mà cho cái bếp nó nóng hơn một chút. Và trong 20 phút còn lại thì mình sẽ nướng nó ở nhiệt độ thấp nhất cho đến khi bánh chín. Nếu như mọi người dùng bếp ga ấy, thì nhiệt nó sẽ thường nóng hơn, thế nên mọi người hãy đun nó ở lửa thấp nhất trong tầm khoảng 5 phút. Nếu sau 5 phút thì nồi nóng quá thì mọi người cứ bắc ra khỏi bếp tầm khoảng nghỉ 5 phút. Sau đó thì chúng ta lại nướng tiếp và lại bắc ra nếu như nồi nó nóng cho đến khi bánh chín như thế này là được nha. Trong suốt quá trình mà mình nướng không lò thì mình sẽ dùng cái nồi đậy nó lên nha. Chúng ta sẽ kiểm tra bánh chín bằng cách cho một cái tăm vào. Nếu như cái tăm nó rút ra mà sạch thì như thế là bánh đã chín rồi nha. Mình sẽ cần phải lật mặt bánh lại như thế này, bóc cái phần giấy nến ra. Nếu như mọi người muốn cho cái mặt bánh còn lại của mọi người cũng khô hơn một chút thì chúng ta có thể bỏ nó lại lên chảo và nấu nó thêm 5 phút ở lửa trung bình cho đến khi cái mặt bánh nó khô. Như thế là bánh của chúng ta đã xong rồi ấy. Để nó nghỉ và chúng ta sẽ đi làm kem nào. Trong phần kem của ngày hôm nay thì mình muốn cho cái kem nó có được một cái hương vị hoa nhài nó rõ ràng nhất. Thế nên đầu tiên thì mình sẽ chia phần kem này ra làm 2 phần. Cho phần ít hơn thì mình sẽ đun sôi nó và sau đó thì cho phần hoa nhài vào vô. Sau đó thì mình sẽ đem ủ nó đi. Mình thấy cắt cái phần hoa nhài ra ấy, cho trực tiếp vào kem thì kem nó sẽ rõ vị hơn một chút. Mình sẽ ủ tầm 10 phút. Và sau đó thì lọc hỗn hợp qua một cái dây để mà cho chúng ta có được một cái kem mịn và mượt nhất. Bởi vì cái trà ấy, thì nó sẽ có tính chất là hút chất lỏng, thế nên mọi người sẽ cần đổ cái phần kem bù lại với cả cái phần chất lỏng đã bị mất. Tức là chúng ta sẽ đổ sao cho được khoảng 80g kem là được nha. Ở một cái bát khác thì mình sẽ tiến hành đổ phần kem vừa rồi cũng như là cái phần kem lúc đầu vô và sau đó thì đánh bông cái phần kem này cho đến khi nó đạt được trạng thái bông cứng là được nha. Để mà cho kem tươi nó bông cũng như là cứng tốt hơn thì mọi người có thể cho cả cái bát này cũng như là cái que đánh kem ấy vào cái tủ lạnh. Thì khi chúng ta đánh bông kem trong một cái bát lạnh ấy thì nó sẽ bông tốt hơn, cứng tốt hơn và kem của chúng ta nó sẽ đứng như thế này á.
Vẫn là trong công cuộc để mà tăng thêm vị hoa nhài thì mình sẽ đun thêm một cái syrup đường. Cái syrup đường này thì sẽ được hòa quyện với cả trà hoa nhài để mà cho bánh của chúng ta nó vừa ẩm hơn, cũng như là cái vị hoa nhài ấy, nó sẽ thấm đẫm ở trong từng cái lớp bánh hơn, thì bánh của chúng ta sẽ ngon hơn á. Mình cực kỳ nghiện cái vị hoa nhài luôn, thế nên mình muốn cho cái vị hoa nhài nó rõ nhất có thể. Phần bánh của chúng ta sau khi nghỉ ngơi thì mình sẽ dùng một cái khuôn 10 cm và cắt ra những cái khuôn tròn như thế này. Hôm nay thì bánh rất là bông xốp và cái vị trà xanh matcha ấy, ngon thật sự luôn mọi người ạ. Giờ thì mình sẽ để bánh lên một cái bàn xoay. Cho mỗi một lớp bánh thì mình sẽ phết một lớp syrup lên như thế này để mà cho vị nó đậm đà và ngon hơn. Giờ thì chúng ta sẽ tiến hành phết kem lên trên bánh thôi. Đối với phần kem này thì mọi người hãy cố gắng sao cho cái lớp kem này nó nhìn bằng phẳng và kiểu nó cân bằng nhất có thể là được nha. Cái lớp kem của chúng ta mà cân bằng ấy và cân đối nó không nghiêng ngả thì tí nữa khi mà chúng ta chồng nhiều lớp lên thì nó vẫn sẽ giữ được thăng bằng như thế. Còn nếu như chẳng may cái lớp kem nó hơi nghiêng nghiêng một chút ấy thì cái bánh của chúng ta nó sẽ thành tháp nghiêng pizza đó. Vừa nói rất mồm xong thì bây giờ nhìn lại cái bánh của mình nó cũng nghiêng nghiêng nhỉ. Tại sao nhỉ? Buồn quá. Mà cái lớp cuối cùng thì chúng ta sẽ phủ một lớp kem mỏng lên trên tất cả các mặt bánh này. Và sau đó thì mình sẽ cho nó vô tủ đông tầm khoảng 30 phút cho đến khi nó cứng lại hoàn toàn. Đối với phần kem còn lại thì mình muốn làm nó một vị khác với cả một màu khác ấy. Cái phần kem này thì tí nữa chúng ta sẽ dùng để mà bao phủ hết tất cả phần bên ngoài. Và mình đã có một cái quyết định vô cùng ngu si mọi người ạ. Mình đã cho phô mai con bò cười vào. Không hiểu tại sao luôn đấy. Sau cuối cùng thì mình quyện cái kem này ấy, nó không quyện hết được, nó vẫn còn những cái kiểu hạt trắng li ti ý. Nhìn ghét khủng khiếp ạ. Mọi người cứ cho mỗi trà xanh vào thôi nha. Cho mỗi trà xanh vào ấy thì cái màu của chúng ta cũng rất đẹp rồi. Còn bởi vì mình cho cái phô mai bò cười ấy thì nhìn nó có những cái cục trắng trắng ấy, ghét thôi. Và ở bất kỳ bước nào nếu như mọi người thấy kem của mọi người đang chảy quá hoặc là cái bánh nó không còn được lạnh nữa thì mọi người có thể cho nó vô trong tủ mát tầm khoảng 30 phút cho đến khi nó cứng lại hơn một chút rồi chúng ta cứ tiếp tục thao tác nha. Mình sẽ chuyển cái bánh này qua một cái đĩa để mà nhìn nó dễ hơn. Và giờ thì chúng ta sẽ tiến hành vẽ hình như thế nào. Đầu tiên thì mình sẽ dùng sô-cô-la vẽ hai cái con mắt như thế này. Hôm nay thì chúng ta vẽ con mèo ấy thì nên mắt to hơn một chút thì sẽ xinh hơn. Và sau đó thì vẽ thêm một số 3, vẽ thêm hai cái râu. Và để mà mọi người dễ nhận ra đây là con mèo hơn thì mình sẽ vẽ hai cái hình tam giác như thế này, tượng trưng cho hai cái tai. Giờ thì mình sẽ vẽ thêm một cái dấu chân mèo, nó dễ nó cũng chỉ là một cái chấm tròn với các 3 chấm nhỏ hơn ở trên như thế này thì nhìn nó sẽ xinh ấy, nhìn kiểu đúng nhận ra là một con mèo luôn. Và hôm nay con mèo sẽ rất là thái độ thế nên chúng ta sẽ cần vẽ thêm lông mày cho nó, nhìn cute nhỉ. Và giờ là lúc mà chúng ta sửa lỗi cho những cái lỗi lầm lúc nãy thì mình sẽ dùng những cái phần sô cô la còn thừa vẽ những cái móng mèo lên những cái chỗ mà kiểu màu trắng trắng nó hiện ra rõ nhất đấy. Thế là bánh của chúng ta đã hoàn thành rồi, xinh quá à. Hôm trước mình up lên mạng ấy thì cũng có một bạn bảo là con mèo nhìn nó giống như kiểu người khổng lồ xanh ấy, xinh nhỉ. Có khi mình nên làm một cái show bánh, series bánh về bánh Avenger. Được không? Về hương vị của cái bánh này thì mình thấy nó cực kỳ ngon luôn ấy. Trời ơi, cái lớp bánh nó mềm xốp, xong một cái vị hoa nhài ấy. Thường thì cái vị hoa nhài là một cái vị rất là khó để mà chúng ta cho vào kem, bởi vì nó rất là nhẹ nhàng ấy, thế nên nó sẽ bay đi rất là nhiều. Còn mà hôm nay thì chúng ta sẽ dùng trà hoa nhài này, sau đó thì tất cả các tầng lớp đều có hoa nhài nữa, thế nên cái vị hoa nhài nó rất là dễ chịu và rất là ngon luôn đó. Kiểu cái vị đắng của matcha nó sẽ làm cho cái vị hoa nhài nó nổi bật hơn ấy. Siêu xinh và siêu ngon mọi người ạ. Xong ngoại hình của nó thì cũng là một con mèo giận dữ, rất là phù hợp với cả Halloween nữa. Thế nên rất mong là mọi người hãy làm cái bánh này nha. Cảm ơn mọi người vì đã xem đến ở đây. Nếu như mọi người thấy thích video này, hãy like, đăng ký cho kênh của mình và bình luận một cái gì đó bên dưới cho mình biết nha. Chúc mọi người sẽ thành công với món bánh này và hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo. Giờ thì bye bye.